Phùng Thiệu Phong phản công, Triệu Lệ Dĩnh xử lý thế nào? Cuộc sống tuyệt vời sau ly hôn được tiết lộ. Phùng Thiệu Phong phản công để thoát khỏi cái mác béo ú y với bộ phim mới. Triệu Lệ Dĩnh đáp trả những nghi ngờ bằng tác phẩm của mình. Sau khi ly hôn, cả hai đã leo lên đỉnh cao sự nghiệp, con cái được bảo vệ tốt. Thể hiện một cuộc chia tay đàng hoàng của người lớn, không có đúng hay sai trong hôn nhân, và không có kịch bản cho sự phát triển. Mới đây, những bức ảnh của Reuters về bộ phim mới, The Berlin Star, của Phùng Thiệu Phong đã càn quét toàn bộ mạng lưới. Anh mặc vest và có vóc dáng thẳng tắp. Anh không chỉ chủ động giúp nhân viên lấy đạo cụ mà còn được người hâm mộ khen ngợi là ngoài đời dày hơn 2 vòng, và những đường nét ban đầu tuyệt vời đến mức người qua đường phải vỗ tay. Điều này hoàn toàn khác với danh tiếng ông già béo ú, bị toàn bộ mạng lưới chế. Mặt khác, phần bình luận của Triệu Lệ Dĩnh đã âm thầm thay đổi. Khi cô ly hôn, mọi người đều khen cô là nữ anh hùng sáng suốt, nhưng bây giờ một số cư dân mạng nói đùa, nhìn thấy sự phản công của chồng cũ, chị Triệu chắc phải cắn răng chịu trận. Khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn, cư dân mạng áp đảo dán nhãn cô là người phụ nữ độc lập và hạ thấp Phùng Thiệu Phong. Nhưng hôn nhân giống như uống nước. Chỉ có người biết lạnh và ấm. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở nông thôn và trở thành ngôi sao hàng đầu bằng cách làm việc chăm chỉ để đóng phim. Phùng Thiệu Phong lớn lên trong một gia đình giàu có và có tính cách hòa hợp hơn. Không có đúng hay sai trong sự khác biệt giữa hai người, nhưng họ theo đuổi những điều khác nhau. Cô muốn đạt đến đỉnh cao của sự nghiệp, và anh muốn sống một cuộc sống giản dị. Bây giờ Phùng Thiệu Phong đã đảo ngược danh tiếng của mình. Điều này chứng minh rằng sự đổ vỡ của hôn nhân chưa bao giờ là một sai lầm đơn phương. Luôn có người nói rằng đôi mắt của Triệu Lệ Dĩnh mất đi ánh sáng sau khi ly hôn. Nhưng hãy nhìn vào lịch trình của cô ấy, 3 bộ phim truyền hình và 2 chương trình tạp kỹ một năm, càng quét bảng xếp hạng rating với Ghi gió thổi nửa hè và Hạnh phúc cho vạn gia. Cô ấy đã nói trong một cuộc phỏng vấn, cuộc sống trong vở kịch thú vị hơn thực tế. Thay vì suy đoán liệu cô ấy có hối hận không? Tốt hơn là hãy xem cô ấy viết tham vọng của mình vào vai diễn như thế nào. Những người cảm thấy gây bất an cho cô ấy có thể không hiểu được sự cố chấp trong xương tủy của cô gái Hà Bắc này. Cô ấy không bao giờ cần dựa vào hôn nhân để chứng minh bản thân, giống như Phùng Thiệu Phong không cần dựa vào sự nổi tiếng của vợ cũ để trở nên nổi tiếng trở lại. Khi hai người chính thức tuyên bố ly hôn, không có cuộc một câu hay biết ơn vì đã gặp nhau. Bây giờ Phùng Thiệu Phong được khen ngợi vì sự chuyên nghiệp trong việc đóng phim, còn Triệu Lệ Dĩnh thì đang ráo riết chạy đua giành giải thưởng, và con cái của họ cũng được bảo vệ. So với một số ngôi sao tạt nước bẩn vào nhau sau khi ly hôn, họ đã chứng minh được sự đứng đắn của người lớn, tình yêu, và ngay cả khi họ chia tay, họ vẫn để lại không gian cho nhau. Rốt cuộc, ai mà không đi vòng vèo trong cuộc sống? Có thể trở nên tuyệt vời sau những thăng trầm là lời giải thích tốt nhất cho quá khứ. Tình yêu trong ngành giải trí luôn bị cường điệu hóa. Nhưng câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cho chúng ta thấy rằng hôn nhân không phải là chuyện cổ tích, và sự phát triển không có kịch bản. Thay vì lo lắng về việc liệu cô ấy có hối hận sau này không, tốt hơn là mong muốn hai người tiếp tục tỏa sáng trong thời gian và không gian song song. Bạn nghĩ gì? Phản công của Phùng Thiệu Phong có làm bạn cảm động không? Hãy vào khu vực bình luận để trò chuyện, nếu lượt thích vượt quá 10.000. Chúng ta sẽ đào sâu xem Star River có thể trở thành hit không? 02. Các đề cử giải thưởng Hoa Biểu là một bất ngờ lớn. Vương Nhất Bác đã được đề cử giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất với Hi Hop. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh gây ít vai nhưng được yêu thích nhưng lại từ chối lên thảm đỏ. Tối nay lúc 7 giờ, giải thưởng Hoa Biểu lần thứ 20. Giải thưởng chính phủ quan trọng nhất trong ngành điện ảnh Trung Quốc, sẽ được công bố tại Thanh Đảo. Mã Lệ, Huệ Anh Hồng, Trương Dịch và Vương Nhất Bác đang cạnh tranh cho giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và nam diễn viên chính xuất sắc nhất. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh mặc dù được đề cử giải phim hay nhất với điều 20, đã trực tiếp tuyên bố rằng cô, nhưng các fan đừng lo lắng. Hôm nay tôi có một động thái lớn khác,
Trang bìa tạp chí mới ở đây với động thái lớn về di sản văn hóa phi vật thể. Năm ngoái, cô ấy đã làm cho một thành phố trở nên nổi tiếng với những chiếc kẹp tóc Tuyền Châu, lần này cô ấy sẽ làm điều gì lớn lao? Danh sách đề cử giải thưởng Hoa biểu là chủ đề nóng. Các ngôi sao giao thông và diễn viên kỳ cựu đang đấu nhau trên cùng một sân khấu. Danh sách đề cử giải thưởng Hoa biểu năm nay đã được tìm kiếm nóng ngay khi công bố. Trong số 28 tác phẩm được đề cử, Điều 20 của Trương Nghệ Mưu đã giành được 5 đề cử, bao gồm phim truyện xuất sắc, biên kịch và đạo diễn. Triệu Lệ Dĩnh, người vào vai một phụ nữ nông dân câm điếc trong phim, đã đóng góp cho kỹ năng diễn xuất biến dạng, nhưng vì vai diễn của cô không đủ để đáp ứng tiêu chuẩn nam diễn viên chính nên cô không. Cuộc cạnh tranh giữa các diễn viên nam là gay gắt nhất. Trương Dịch đã giảm 20 kg để truy đuổi kẻ giết người trong Nghe Biệt đội 3 và xuất hiện mà không trang điểm trong suốt quá trình. Trong khi Vương Nhất Bác lọt vào danh sách với chủ đề khiêu vũ đường phố hay nóng, trở thành diễn viên đầu tiên sau 95 được đề cử giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất. Dữ liệu cho thấy tổng doanh thu phòng vé của các bộ phim Vương Nhất Bác đóng chính trong 3 năm qua đã vượt quá 7 tỷ, trong đó Vô Danh và Thiên Vương đều có điểm đao bần trên 7 điểm. Nhóm nữ diễn viên là cuộc đấu tay đôi giữa nữ hoàng hài kịch Mã Lệ và chị cả điện ảnh Hồng Kông Huệ Anh Hồng. Mã Lệ vào vai một công tố viên nghiêm túc trong Điều 20. Trái ngược hoàn toàn với hình tượng hài hước trước đây của cô, Huệ Anh Hồng vào vai một ông già mắc bệnh Alzheimer trong Anh Yêu Em. Và đã không ngủ trong 72 giờ liên tục để tìm trạng thái trong quá trình quay phim, từ chối xuất hiện trên thảm đỏ. Cô ấy có một vai nhỏ nhưng khiến cả bộ phim trở nên nổi tiếng. Theo dữ liệu chính thức của Điều 20, vai diễn đặc biệt của Triệu Lệ Dĩnh là Hách Tú Bình chỉ kéo dài 18 phút. Nhưng cô ấy đã đóng góp điểm nhấn của toàn bộ bộ phim, một cảnh quay dài nhảy từ tầng 2 xuống sau khi bị ngược đãi tại nhà. Trong quá trình quay phim, cô đã từ chối sử dụng diễn viên đóng thế, khiến đầu gối của cô bị tổn thương vĩnh viễn. Đoạn clip đã được phát hơn 300 triệu lần trên Douyin, khiến thử thách trang điểm giả housekeeping trở nên phổ biến. Công ty điện ảnh đã nộp đơn xin giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất cho cô, nhưng đã từ bỏ vì màn trình diễn đặc biệt trong quy tắc giải thưởng Hoa biểu không tham gia vào việc lựa chọn vai phụ. Người hâm mộ phát hiện ra rằng 4 bộ phim mà Triệu Lệ Dĩnh đã xuất hiện đặc biệt trong 5 năm qua, bao gồm Quê Hương và Tôi và Lý 5 điểm và cư dân mạng gọi cô là khách mời coi. Về việc cô vắng mặt tại lễ trao giải, hãng phim của cô đã trả lời, các diễn viên nên nói bằng tác phẩm của họ. Nhưng vào lúc 12 giờ trưa ngày hôm đó, tài khoản Weibo chính thức của tạp chí Sang Chen đã công bố ảnh bìa mới của Triệu Lệ Dĩnh. Cô mặc trang phục chim miêu và đeo đồ trang sức bạc 20 cân trên đầu. Bức ảnh chụp tại Lê Sang, Quý Châu đã được Sở Văn hóa và Du lịch tỉnh Quý Châu chuyển tiếp. Năm ngoái, cô đã khiến số lượt tìm kiếm về du lịch Tuyền Châu tăng 380% với chiếc mũ đội đầu hình hoa cài tóc của mình. Liệu cô có thể tạo ra một vụ nổ khác lần này không đã khơi dậy sự kỳ vọng? Lần đầu tiên trong lịch sử giải thưởng Hoa biểu, 2 bộ phim hoạt hình được đề cử cho giải phim truyện xuất sắc nhất cùng một lúc. Trường An 30.000 dặm đã phá kỷ lục phim hoạt hình trong vài hội bạn hữu thời đường của Lý Bạch và Cao Sĩ đã tăng lượng khách du lịch trung bình hàng ngày tại Tây An thêm 20.000 người, và Bunny Beer, đảo ngược thời gian và không gian đã phá vỡ doanh thu phòng vé 1,5 tỷ nhân dân tệ, đưa doanh thu bán vé Tết Nguyên đán của công viên Hoa Kiên Fantawin Thâm Quyến tăng 200%. Trong các bộ phim hành động, The Wonder Out 2 dẫn đầu với doanh thu phòng vé là 4,03 tỷ nhân dân tệ. Và cảnh thang máy vũ trụ ngoài đời thực tại thành phố điện ảnh phương Đông Thanh Đảo đã trở thành điểm check-in phổ biến. The Annual Meeting Cannot Stop trở nên phổ biến với những câu thoại thay thế miệng của người lao động, và tuyên bố từ chiếc ghế cười lên trời và đi ra ngoài trong phim đã được làm thành ốp lưng điện thoại di động. Với doanh số hàng tháng hơn 100.000 chiếc trên Taobao. Chiến tranh khu vực, Giang Tô vs Chiết Giang, ai mạnh hơn? Phim Chiết Giang được quay tại Trung tâm Thể thao Olympic Hàng Châu,
mang lại sự phổ biến cho lớp đào tạo khiêu vũ đường phố tại sân vận động Hoàng Long. Dữ liệu của Meitung cho thấy số lượng đăng ký lớp học khiêu vũ đường phố dành cho trẻ em địa phương tăng 65%. Ethelon Moon đã xây dựng một căn cứ mặt trăng rộng 10,000 m² tại thành phố điện ảnh và truyền hình Ninh Ba Hương Sơn, tạo ra 500 việc làm tạm thời cho khu vực địa phương trong quá trình quay phim. Sekin A. Ferris của đoàn làm phim Giang Tô đã chơi một chiêu mới, sử dụng công nghệ AI để khôi phục lại lời thoại của Cu Quy Bai, Giang Tai Ly và Dung Đai Yên. Và số lượng du khách đến đài tưởng niệm Tam Hùng Thường Châu đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Sơn Đông, với lợi thế sân nhà, đã thiết lập một triển lãm đặc biệt cho giải thưởng Hoa Biểu tại Bảo tàng Điện ảnh Thanh Đảo, với hơn 12.000 lượt đặt chỗ vào ngày đầu tiên. Những bộ phim này có thực sự có thể thúc đẩy GDP không? Theo số liệu thống kê từ Cục Điện ảnh Quốc gia, doanh thu phòng vé tích lũy của các bộ phim được đề cử trong năm nay đạt 21,8 tỷ nhân dân tệ, đưa doanh thu du lịch của các địa điểm quay phim lên hơn 5 tỷ nhân dân tệ. Khi điều 20E được quay tại Bảo Định, Hà Bắc, giá phòng khách sạn nhỏ địa phương tăng từ 80 nhân dân tệ, đêm lên 380 nhân dân tệ, đêm. Phần đầu của Thần Ban Tặng đã tăng doanh thu bán vé của khu thắng cảnh Lutai Pavilion ở Hạt Bích, Hà Nam lên 20 lần và dân làng xung quanh kiếm được hơn 10.000 nhân dân tệ một tháng bằng cách cho thuê quần áo theo phong cách Chu. Phóng đại nhất là Buni Beer. Đảo ngược thời gian và không gian, số liệu thống kê của tàu điện ngầm Thâm Quyến cho thấy sau khi bộ phim được phát sóng, lưu lượng hành khách cuối tuần tại ga Tanken trên tuyến 3, 40% và một số phụ huynh thậm chí còn đưa con mình đi tàu cao tốc 8 giờ để làm thủ tục. Điều hồi hộp nhất tối nay, ai sẽ giành được cúp và giao thông? Danh sách chương trình của CCTV cho thấy lễ trao giải sẽ bắt đầu phát sóng trực tiếp thảm đỏ lúc 19 giờ. Điều đáng chú ý là người hâm mộ Vương Nhất Bác đã thuê 30 máy bay không người lái tại Thanh đảo Trạm Kiều để ủng hộ anh. Trong khi câu lạc bộ người hâm mộ Trương Dịch đã phát động một hoạt động trực tuyến có tên để phòng vé tự lên tiếng, và hiện đã thu thập được hơn 1 triệu cuốn vé điện tử cho phi đội thứ 3. Người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh đã thực hiện một cách tiếp cận khác, họ đã phát động một hoạt động tại làng Miêu Lô Sơn để đi tìm cùng một loại trang sức bạc với Hách Tú Bình. Những người thợ bạc địa phương đã làm việc suốt đêm và hơn 7.000 bộ trang sức bạc miêu với giá 398 nhân dân tệ một bộ đã được bán trong phòng phát sóng trực tiếp. Cuộc thi giành giải thưởng của chính trở thành một cuộc chiến kinh tế thực sự.